Bạn có biết là nếu như gom tất cả các loại vỏ mì gói được sử dụng ở Việt Nam trong vòng 1 năm và trải đều ra thì ta có thể trải được 65 lớp ni lông bao phủ trên toàn bộ lãnh thổ Việt Nam. Và đó là chưa tính các quốc gia có lượng tiêu thụ mì gói lớn như là Hàn Quốc và Trung Quốc. Điều này có nghĩa là rác thải nhựa nói chung và rác thải từ bao bì đóng gói nói riêng đang là một vấn đề cực kỳ lớn. Chúng ta chỉ mất 10 phút cho một bữa ăn nhưng rác thải từ bữa ăn đó sẽ mất từ 10 đến 1.000 năm để phân hủy. Mình đã thấy rất là nhiều dự án tái chế đồ trên mạng. Và những sản phẩm này mang giá trị giáo dục cộng đồng cực kỳ cao. Thế nhưng, đó chỉ là một phương pháp ngắn hạn cho một vấn đề cực kỳ dài hạn và khó nhằn. Theo mình thì thứ chúng ta cần là một loại vật liệu có thể thay thế được hoàn toàn các loại nhựa truyền thống. Đó là tại sao mình đã mời thêm một người bạn của mình ở kênh YouTube Thấy Máy Tò Mò để thực hiện chung với mình dự án này. Xin chào các bạn. Bọn mình đã liên hệ đến Fab Lab Sài Gòn ở quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Và tụi mình đã được chị Mai, một người nghiên cứu về vật liệu bền vững, tư vấn về các loại vật liệu thay thế nhựa. Tụi mình đã may mắn được Fab Lab Sài Gòn tài trợ không gian để thực hiện video này. Ôi, vàng thì rẻ nhưng mà xanh như nho, mấy mắt kìa. Còn thứ ba là nước nha. Cái này thì tùy theo cái binder hay là cái chất kết dính mà bạn dùng là cái gì. Sau đó hỏi là trong rồng điện có cái chất nào không? Còn cái này là vẽ lên đúng không? Còn cái này thì là mình vẽ, ở giữa là có một lớp sợi, lớp giấy, xong rồi vẽ lên là Ý tưởng của bọn mình là làm nên một loại vỏ mì gói từ vật liệu hữu cơ, có thể sử dụng thay thế loại vỏ ni lông thông thường. Và nó cũng giống như loại vỏ kẹo dừa ăn được ta thấy ở các vùng miền Tây. Lý do mà vỏ của gói mì này ăn được là vì nó được làm từ 100% vật liệu hữu cơ, bao gồm nước, glycerin và gelatin. Các nguyên liệu này có thể tìm thấy được ở trong các tiệm làm bánh. Cách làm và công thức sẽ nằm ở dưới phần mô tả video. Tụi mình đã phải trải qua rất là nhiều thất bại trong lúc thử nghiệm, nhưng sau đó thì kết quả đạt được rất là thành công. Ở đây thì bọn mình dùng màu thực phẩm để làm thí nghiệm, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng máy in để tạo ra hình ảnh chất lượng hơn. Nhưng rất tiếc là chúng mình không có loại máy chuyên dụng để in lên vật liệu này. Loại nhựa sinh học này đã được nghiên cứu từ rất lâu rồi và khá là phổ biến ở nước ngoài. Người ta đã dùng vật liệu này để làm các phụ kiện thời trang, giày dép và túi xách. Nhưng ở Việt Nam thì khái niệm này hoàn toàn là xa lạ.
Cho nên nhiều video trong tương lai mình sẽ tiếp tục theo đuổi vật liệu này. Ở thời điểm hiện tại thì tụi mình thấy rằng nhựa sinh học chưa thể thay thế được nhựa truyền thống do là khó sản xuất này, giá thành cao này, cũng như là nó không được bền như là nhựa truyền thống. Nhưng tụi mình cho rằng đây sẽ là một xu hướng mới trong tương lai. Cảm ơn các bạn đã xem hết video.